Thịt heo áp chảo là một món ăn ngon quen thuộc của người Việt. Không khó để bắt gặp những quán thịt heo quay trên khắp nẻo đường với mùi thơm nức mũi cùng với miếng thịt vàng và lớp da giòn tan quyến rũ. Xin chào tất cả quý vị và các bạn. Hôm nay lại một ngày nữa ở nhà và mình chợt nhớ ra là có một món ăn rất là ngon các bạn ạ. Mình đã làm mấy lần và ăn mấy lần rồi. Đó chính là món thịt áp chảo. Đây là một trong những món ăn mà ở một số địa phương không thể thiếu được trong những ngày có đám. Ví dụ như là Yên Sở, quê vợ mình chẳng hạn. Và nếu mà bạn nào đã từng ăn món thịt áp chảo rồi ấy, các bạn sẽ biết rằng món này rất giống món thịt quay luôn, gần như giống đến 99%. Nhưng cái phương pháp làm lại rất là dễ mà chúng ta có thể thực hiện được ở nhà. Thì cái cách làm món ăn này rất là đơn giản thôi. Sau đây thì mình mời các bạn hãy cùng vào bếp với mình nhé, để chúng ta cùng nấu món ăn này. Đây các bạn nhé, để làm món thịt áp chảo ấy, đầu tiên là mình giới thiệu sơ qua cho các bạn là chúng ta cần phải có một cái miếng thịt ba chỉ này. Thịt ba chỉ này thì mình mua từ sáng, nó rất là tươi. Và các bạn chọn tùy theo cái khẩu vị mình ăn nhé. Các bạn có thể chọn nhiều mỡ hay là ít mỡ. Đối với mình ấy, thì một miếng thịt ba chỉ ngon là nó có cái tỷ lệ nạc mỡ đan xen đều như thế này, là một miếng thịt ba chỉ ngon các bạn nhé. Mình sẽ làm cái miếng này. Ngoài ra thì mình sẽ sử dụng một số những cái gia vị khác kèm thêm. Ví dụ như là đây là ngũ vị hương này, muối này, giấm này, và ở đây có ít gừng. Mình chuẩn bị vài cái que xiên này để tí nữa mình xử lý cái miếng thịt này để cho nó giòn miếng thịt các bạn nhé. Đầu tiên là khi mà mình làm thì bắt đầu là mình sẽ phải luộc cái miếng thịt ba chỉ này lên. Đây bây giờ nước sôi các bạn nhé, thì mình bắt đầu mình sẽ cho gừng vào. Mình sẽ luộc chín cái miếng thịt ba chỉ này các bạn nhé. Đây chúng ta cho ít hạt nêm vào các bạn nhé, để cho cái miếng thịt này nó ngấm, nó đậm đà một chút. Các bạn có thể là theo hương vị của mình đậm nhạt mà các bạn có thể cho thêm gia vị vào. Sau khi mà chúng ta đã luộc chín cái miếng thịt ba chỉ này rồi thì bây giờ chúng ta sẽ tiến hành là đâm cái miếng thịt này các bạn nhé, để tạo những cái lỗ trên cái miếng thịt ba chỉ này. Cái việc chúng ta đâm như này ấy, để giúp cho tí nữa chúng ta chiên cái miếng thịt ba chỉ này nó dễ nổ hơn. Nó tạo ra những cái miếng nổ ở trên bề mặt bì của cái miếng thịt ba chỉ này. Ở đây là mình dùng những cái que xiên. Những cái que xiên này là người ta thường dùng để xiên những cái miếng thịt nướng ấy các bạn. Cái này các bạn có thể mua được rất nhiều ở ngoài chợ. Đây mình xiên vào, bắt đầu nước ở trong cái miếng thịt này nó tiết ra này. Đấy, chúng ta cứ đâm như thế này. Đâm cố gắng đâm kỹ thì tí nữa cái miếng thịt này lúc chiên lên nó sẽ nổ rất là nhiều và ăn nó sẽ giòn hơn. Mình xiên cả hai mặt luôn các bạn nhé. Đấy, lúc xiên là nước nó tiết ra rất là nhiều. Thế là mỡ. Cái mặt thịt này thì chúng ta không cần phải xiên kỹ như là mặt bì đâu. Chủ yếu là cái mặt bì này, chúng ta xiên là cái mặt bì này này. Bây giờ mình sẽ pha cái hỗn hợp giấm này, cho một ít ngũ vị hương này. Cái ngũ vị hương này là để tí nữa mình chiên thì ngũ vị hương nó sẽ lên màu cho cái miếng thịt chiên đấy các bạn. Và chúng ta cho thêm một ít muối nữa. Mình sẽ khuấy đều lên. Đây cái hỗn hợp giấm thì chúng ta sẽ phết đều lên mặt của cái miếng thịt này các bạn nhé. Cái giấm này nó sẽ làm cho cái miếng da nó trở nên giòn hơn. Mình chà để cho cái nước này nó ngấm vào trong phía trong của cái bì này, cả hai mặt luôn. Chà đều cả hai mặt. Cái mục đích của cái công đoạn này là làm thế nào để cho cái giấm này các bạn này nó ngấm vào trong cái miếng thịt này. Cái ngũ vị hương tí nữa thì khi mà chúng ta chiên nó sẽ cháy lên và nó sẽ làm chuyển màu cho cái miếng thịt của chúng ta. Đó. Bây giờ nhiệm vụ của chúng ta là phải làm khô cái miếng này các bạn nhé. Thì cái này nếu mà có cái điều kiện ấy, thì chúng ta có thể phơi nó ra nắng để cho nó khô ráo. Còn nếu không thì chúng ta có thể sử dụng cái máy sấy để chúng ta sấy khô cái miếng thịt này đi các bạn ạ. Như vậy thì cái nước này nó sẽ ngấm vào trong cái miếng thịt này. Chúng ta sẽ sấy khô.
Rồi bây giờ mình sẽ thả vào đây 2 cái miếng gỗ để kê cái miếng thịt bạn nhé. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đặt thịt vào. Chúng ta cho 2 cái đũa vào nhằm mục đích là để chúng ta tạo cái khoảng cách giữa cái miếng bì và cái đáy của chảo ấy. Nếu mà chúng ta để sát vào là nó sẽ không nổ đâu các bạn nhé. Nó sẽ không tạo ra những cái đốm nổ ở trên cái miếng bì này đâu. Và có một điều các bạn cực kỳ lưu ý là khi mà chúng ta rán như thế này ấy, chúng ta đừng để quá già lửa chúng ta mới thả cái miếng thịt ba chỉ này vào, bởi vì nó sẽ cực kỳ bắn luôn. Mình đã phải giảm một chút cái nhiệt độ đi thì mình có thể cho cái miếng ba chỉ vào. Nó đã nổ vàng rất là đẹp rồi. Bây giờ chúng ta sẽ đảo đầu thôi. Như thế này là được rồi này. Tuy nhiên các bạn nhìn này, ở phía này của mình nó hơi bị cháy một chút ý, là do lúc nãy mình kê 2 cái miếng gỗ nó hơi cách xa nhau. Chính vì vậy cái phần giữa này nó bị áp sát xuống chảo, nó cháy như thế này. Cái phần dưới này thì chúng ta chỉ cần để khoảng tầm 2-3 phút thôi là xong rồi. Đây các bạn ơi, đây là cái miếng của chúng ta này. Đây bây giờ mình sẽ chấm với cả nước chấm của mình nhá. Rất là giòn ngon luôn các bạn ơi. Ăn rất dễ ăn mà thơm, thịt thơm lắm. Hơi có vị béo nhưng mà nó không bị ngấy. Chua chua ngọt ngọt, rất là ngon. Vâng, thưa quý vị và các bạn, như vậy là mình đã cùng các bạn chế biến xong món thịt áp chảo. Hy vọng video này sẽ hữu ích đối với cả các bạn. Quý vị và các bạn đừng quên ấn like, đăng ký và chia sẻ video. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.